Xin chào các bạn, mình tên là Hoàng Anh, là học lớp môn 1. Dự án của mình tên là dinh dưỡng thông minh. Và hôm nay mình muốn giới thiệu cho các bạn những món mình đã làm dựa vào cái thực đơn mình đã thiết kế. Đó là một là cơm, trong đó có chất bột đường. Hai là gà luộc trong đó có chất đạm từ động vật. Ba, chất béo là từ dầu mà mình dùng để làm tôm rang. Bốn là tôm rang trong đó có chứa chất đạm. 5 là chứa ốc la cũng chứa chất đạm. 6 là canh rau luộc thì trong đó có chứa vitamin và chất khoáng. 7 là rau mùng tơi luộc, trong đó có chứa chất vitamin và chất khoáng. Và cuối cùng là tráng miệng thì mình sẽ có những quả quýt thì trong đó có chứa vitamin và chất khoáng. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe và xin mời các bạn xem quá trình mình nấu ăn.